Chiều nay đất khách quê người, lần tay bấm đốt nhớ thời ấu thơ. Ngày mai biết nắng hay mưa, đời dâu bể ngọn gió lùa về đâu. Quặng thắt lòng con nhớ công ơn trời biển, viết bài thơ con tạ lỗi mẹ hiền. Đứa con quan bỏ làng đi biền biệt, biết bao giờ có lại thuở xa xưa. Đó là những câu thơ đầy xúc cảm kể lại đời mình của nhà thơ Bảo Cường. Soạn giả Chương Kinh Thành phổ nên lời giọng cổ mang tên Bông Hồng Dâng Tặng Mẹ, sẽ do nghệ sĩ ưu tú Bạch Tuyết thể hiện sau đây. Là hoa phấn khỏi trời, tiếng thu tình mẹ sáng người tâm con. Xứ xa phiêu bạc gửi lòng về nơi cô. Một bông hồng đỏ thắm ân tình, mùa du lan bao hiếu sông thân. Dẫu xa cách biệt dặm ngàn vô biên thế giới xa, giữa chốn trần gian tiếng thật đau buồn, khu đơn đang quyền trong màu trắng trời sáng thu vàng úa. Lá lìa cành buồn rơi lá tả, dấu hiệu trần ai cũng mang mãi bên mình. Đường tương lai sáng mờ mịt chân bước nghe thấp gần dậy sông, ngày cũng đi trời nắng nóng buồn tới. Mẹ cổng nâng gác lễ tiễn con đi, phương nam xa xôi vất vả nửa đời người. Theo gió mây xuôi vàng ly chim trời, chiều giông sân nghe lời ru nhớ mẹ hiền gia diết. Cổng kính lá thành đóng chặt tuổi thơ con. À, trên đường gian dặm biết bao điều gian cuộc, đèo dốc thẳm sâu đồi núi gặp gỡ. Khắp tha hương đã ra đi thì tâm sự vùng mặc giống bao chớ đời xuống đây, trong tim này vẫn ngần ngày một trời quê. Nơi quê người thương nhớ mẹ mỗi chiều, nhớ mỗi đông về chợ mong bên bếp lửa. Đơm lửa rụi tàn gián trong đời mẹ, bao cay đắng từ ngày rời xa mẹ ra.
khách quê người. Lần tay bấm đốt khúc cười sớm trưa, nào hay nắng chát mưa chua, ngon nguồn dâu bay gió lùa thái tây, đời phẳng lặng điều nam bình im ả, đời rộn rã như ly tiểu khúc thân thương, mà đời còn rải rước nhạc khoáng não nùng cải đắng mang điều lý tương tư thương nhớ khôn cùng. Lỡ bước xa quê hết còn trống mong điều lý tương phùng, thân lưng khuôn nhưng tâm hồn vẫn nhỏ bé, ước gì như ngày xưa cũng có mẹ yêu thương. Thương quê nắng dài mưa dầu, câu hò mãi đây tánh màu tình quê. Bát canh khế buổi chiều về bữa đàm vô quê mắt lòng, à giờ ấm nó mẹ cha không còn nữa, nghĩ cuộc đời sâu lắm nồi chúa thay, nghĩa vì công danh còn quất gì đây, không có mẹ ôi không có mẹ cuộc đời quanh quăng thắt lòng con nhớ công ơn trời biên, nắng nốt bài thơ tả lỗi với mẹ hiền, hiếu thân nguồn cội thiêng liêng, thăm ân tự mẫu con nguyện khắc ghi. Bông cúc dạ.